và Minh Tuấn. Chào mừng tất cả khán giả quay lại với chương trình Come Out. Chị Chi ơi, chị có quen biết nhiều người ở trong cộng đồng chuyển giới nữ giống như chị không? Thật sự ra thì chỉ cũng quen biết một số người, cũng vài chục bạn. Hôm nay thì em có một khách mời mà em không biết có phải là người quen của chị không. Thì bây giờ mình sẽ mời bạn này ra nhé. Ok. Xin mời khách mời của ngày hôm nay. Thì khi nào hai người bắt đầu ngủ chung với nhau, ngủ chung. Lúc đó là làm gái rồi. Chưa, nguyên một cái hình này đàn ông và bạn đồ con gái thôi. Rồi ổng có ăn không? Em hết hồn. Xin chào em. Chào em. Cho hai anh chị. Em tên là Võ Trọng Hiếu. Trong cộng đồng thì gọi em là Thiên Nga. Em 24 tuổi. Em sinh ra ở thành phố Hồ Chí Minh. Nghề nghiệp hiện tại của em là chủ một spa. Chị Chi có bao giờ gặp Thiên Nga chưa? Hình như chị với em chưa bao giờ gặp nhau đúng không? Lần đầu tiên hai chị em gặp nhau. Anh xin phép được hỏi cái thời điểm Thiên Nga phát hiện được giới tính thật của mình. Từ nhỏ thì giống như là mình đã biết như vậy rồi. Nhưng mà ở cái khu em sống là một cái khu lao động vùng ven của Sài Gòn. Cũng có những người bạn bè trong xóm giống như vậy. Nhưng mà mình theo một cái khuôn khổ của gia đình truyền thống là mình có đi học, với lại mình không theo cái dạng mà đi chơi nhiều, cứ ở trong gia đình thôi. Và từ hồi năm cấp 1, cấp 2 thì mình đã biết nhận thức trong cơ thể mình đã như vậy rồi. Nó khác với mọi người, nó không có giống như người khác. Vậy từ khi còn nhỏ, Thiên Nga có những cái hoạt động gì để mà giống như là để cho mình thỏa mãn cái việc mà đúng với giới tính của mình không? Ví dụ như là ăn mặc hay là tóc tai các thứ? Không, từ cái lúc mà Nga khác với mọi người là Nga không có mặc đồ con gái liền. Cái lúc đó là gia đình em rất là khó. Rồi khi mà Nga biết mình thích là con gái từ hồi bé thì mọi người nhìn vào Nga, cái ánh mắt của mọi người có khác biệt gì không? Ở trong xóm thì có những cái lời ra tiếng vào á, cũng giống như là cái lúc mà em chuyển giới cũng vậy. Em ví dụ như những người mà người ta chuẩn bị có hành trang chuyển giới đó là người ta sẽ mặc đồ con gái trước. Còn em là em vẫn mặc đồ con trai. Và em đi Thái, em chuyển giới em vẫn về em mặc đồ con trai. Em vẫn tiêm hormone. Em là ngày xưa em làm ngực ở phần trên trước. Và khi mà em về tới Việt Nam em vẫn mặc đồ con trai. Và hiện tại thì em chỉ mới mặc đồ con gái và công khai với gia đình thôi, là chỉ mới tầm trong 3 năm nay thôi. Ở cái thời điểm đó thì em làm là 2013 em làm ngực trước. Là mình thầm lặng mình giấu khoảng 2-3 năm trời. Có một cái bữa tình cờ đó là mẹ tình cờ mẹ mở cửa ra thì em không có bằng áo. Trời ơi, bà khóc quá trời. Bà làm đùng. Nhưng mà tại vì cái đó mình hiểu được đó là cái tâm trạng của người mẹ thương con, chứ không phải là mẹ giận mình hay là oán trách mình. Bao nhiêu lâu em mới làm bộ phận ở dưới? 2 năm sau em có đầy đủ tiền em làm. Khi mà em giải phẫu ở dưới thì có một cái là cũng có một người bạn đi theo nuôi. Và lúc em đi là em cũng không đủ tiền nữa. Tại vì nếu mà mình đi một cái chọn gói như vậy nó sẽ mắc. Còn ví dụ như tự túc mình mua vé, tự mình đóng tiền mổ, tự mình mua cái này các thứ thì nó sẽ chi phí nó rẻ hơn. Nhưng mà em đi qua Thái Lan em phải ở 1 tháng bên đó. Em ở bển là người ta có tiền người ta ở 1 tháng. Nhưng mà em không có tiền. Cái ngày về bác sĩ vẫn chưa về, nhưng mà em không có đủ tiền, em về trước luôn. Em vẫn về trước, tại vì mình một ngày mình ở lại là chi phí cả $100. Rồi khi mà Nga phẫu thuật hoàn chỉnh 100% thì Nga về nói với mẹ mình, hay là sau đấy mẹ cũng phải tự phát hiện ra chuyện đấy? Thời điểm bây giờ thì có thể là ở nhà tự biết. Nó tế nhị lắm. Không lẽ mình nói mẹ ơi con cắt ở dưới rồi, hay là mẹ ơi con đã chuyển giới rồi. Nhưng mà ở nhà có nghi ngờ là biết mẹ ở nhà đã có nghi ngờ rồi. Thì khi mà em đi chuyển giới cái lần thứ 2 thì giống như là em có up hình lên Facebook là mình đi chuyển giới bên Thái vậy đó. Ở nhà thì ba khó lắm, sợ nhiều khi ba không chấp nhận. Và tới thời điểm bây giờ em với ba em cũng vẫn không nói chuyện. Không nói chuyện với nhau luôn. Không nói chuyện với nhau, vẫn ở chung nhà nhưng mà không có nói chuyện. Giống như là giận lại vậy đó, không nói chuyện. Tại sao mày con trai mà mày làm như vậy? Bạn bè ba rồi có người ta nói ra nói vô, mày có con trai mà con trai mày đi giải phẫu đi vậy. Có những người ta nói nặng hơn, ta nói mày có con trai bây giờ cái chuyện này rất là bình thường mà. Tại sao mà ba em ở xóm của em là một cái xóm lao động chị. Có những người ta nói nặng luôn, người ta nói là con mày có 2 thằng trai mà thằng đi thiến mà một phần ở dưới. Rồi lúc đấy Nga còn trẻ quá, còn nhỏ tuổi á, thì mình đã làm công việc gì để có thể dành dụm được số tiền lớn như vậy? Hồi đó em ban ngày thì em đi học.
em đi học tới cao đẳng, ban đêm em đi hát đám ma. Cái người miền Nam của mình là Ồ, đám hay là giỗ, đám tang, cưới, đúng đám rồi. hỏi, Đám tang. đám gì tất cả vân vân vậy đó, là người ta thường mời những người chuyển giới đến để hát. Em để đi hát đó em từ dành dùm em kiếm Dạ, tiền. đúng rồi. Vậy là em hát đám ma một thời gian rất là dài. Em đi hát từ năm lớp 10, lớp 11, lớp 12. Em lên cao đẳng em vẫn còn đi hát. Và đến lúc mà em cảm thấy là em chịu hết nổi rồi. Tại vì mình đi học mà ông thầy giám thị cứ ngày nào cũng mờ xuống là kêu cắt tóc. Mà cái giới tính của mình nó khác hơn người ta. Bây giờ một đứa con gái với cái hành trang trong cuộc đời đó là một cái mái tóc, mà cứ kêu cắt xuống là tại sao cái người miền Bắc đó người ta không gọi là chuyển giới hoặc là BD giống như người miền Nam của mình, người ta gọi mình là đồng cô đồng cậu gì. Tại vì cái thầy giám thị đó là người miền Bắc, cái ánh mắt khó chịu nó xung quanh định kiến rồi đủ thứ, nên em nghỉ ngang luôn. Cuối cùng em có cắt tóc không? Không cắt, Là em vì nghỉ, không muốn cắt tóc nên phải nghỉ học. em nghỉ học luôn. Rồi cái việc mà đi hát như thế á, thì anh có biết được nhiều cái hoàn cảnh là họ gặp phải nhiều người rất là bất lịch sự á, thì em có gặp phải những người như vậy chưa? Có chứ anh, mình đi hát không phải riêng mình em đâu, nhiều khi ca sĩ nghệ sĩ người ta vẫn bị, nhưng mà tùy theo cái cách mình giải quyết thôi anh. Ví dụ như những người đó người ta hiếu kỳ mình thì thường người ta đến, người ta không có phải là chiêm ngưỡng giọng hát hay là một cái tài năng của mình siết nghệ thuật gì đâu, thường là người ta đến để người ta hiếu kỳ. Và xong rồi trong những cái đám tiệc đó thường là có những người ta nhậu nhẹt, người ta say xỉn, say xỉn rất là mất lịch sự. Và mình cũng phải ở thời điểm đó mình phải chấp nhận thôi. Tại vì mình đi hát có nhiều khi ví dụ như một người đàn ông đó đang cầm một điếu thuốc hút và người ta lên một người ta tặng bông, người ta cũng không biết xem mình là cái gì, người chích thẳng vô cổ luôn. Cố tình hay là sơ Cái đó là cố tình chị, không phải sơ ý đâu. Nếu mà sơ ý là một cái việc khác, còn giống như là người ta xem mình một cái vật để người ta mua vui thôi. Mấy người đó ác Lúc đấy em phản ứng lại họ như thế nào? phải phản ứng thì mình cũng phải chấp nhận thôi. Tại vì khi mà ví dụ như mình phản ứng là mình phải chịu thiệt thòi về hai góc. Một là khách người ta không thích mình nữa, người ta có thể đuổi mình về. Còn hai là bầu xô người ta thấy mình hung khó chịu quá, người ta không kêu mình nữa, đâm ra mình phải ngậm ngùi. Đó, không phải riêng một mình em đâu mà tất cả những người, hầu như tất cả những người chuyển giới giống như em và những bạn bè của em đều bị hết như vậy. Đối với những người giống như em không có tiếng nói. Lý do gì mà em chuyển giới thành gái? Tại vì ngày xưa mình đã nhận thức được cơ thể của em là con gái, em đã tính làm con gái, rất là thích làm con gái rồi, có nhiều cái động lực lắm. Nhưng mà có tình yêu không? Em vẫn có tình yêu với là một người bạn năm học cấp 3. Chừng tình yêu đầu tiên từ nãy giờ mình hỏi qua mình không chừng tình yêu thì tình yêu nó tan vỡ rồi, em mới là chuyển giới. Nhưng mà em kể đi, em kể tình yêu đầu tiên em như thế nào? Từ năm lớp 10, lớp 11, lớp 12 là yêu. Vậy là yêu 3 năm luôn hả em? Yêu 3 năm trời. Vì ngày xưa em còn ốm á, em rất là giống con gái. Mình thi tốt nghiệp xong rồi bạn nó nói là phải chi mà Hiếu là con gái, tại vì Hiếu là tên con trai của em. Không có ông con trai hay nói gì đó thì cũng hay nói như vậy. Em phải chi em là con gái, cứng người mình khúc đó. Giống như là gieo vô trong đầu mình vậy đó chị. Từ đầu không nói đúng không? Yêu 3 năm xong bắt đầu mới nói. Tan vỡ, cũng chuẩn bị tan vỡ mới nói như vậy. Cái câu nói đó để chia tay mình đó. Đúng rồi. Có khi mình nghĩ đến một cái hướng khác đi, là họ muốn tiến tới một cái mức cao hơn thì họ cần mình trở thành một người con gái. Thì cũng có một phần là như vậy. Cũng có một phần như vậy nhưng mà nó khó đến lắm anh. Rồi Thiên Nga buồn trong bao lâu và mất bao lâu để trải qua được cái em thì em yêu An, em yêu dữ lắm. Em thương ai em thương dữ lắm. Say đắm luôn đó hả? Em thương say đắm luôn, nhưng mà khi mà em buồn em cũng vẫn buồn dữ lắm, nhưng mà trong vòng 1-2 ngày thôi là cắt cơn buồn liền. Là cắt cơn buồn để mình đứng mình hành trang, mình đi tiếp một cái trang mới. Đó là đứng dậy tiếp là bắt đầu có tư tưởng để chích hormone. Vậy sau cái chuyện tình buồn đó thì có cái chuyện tình nào làm cho Thiên Nga thấy hạnh phúc không? Bao nhiêu lâu mới có yêu người yêu thứ hai? 1 năm sau, một buổi chiều đó là em đi chùa và nhà bạn trai em thì trước nhà có một cái bãi xe để giữ xe trong chùa, và tình cờ đi thì gặp. Quen thì mới đầu chưa có biết em là chuyển giới. Quen bao lâu rồi mới biết là em người chuyển giới? Hẹn hò đi chơi mấy lần luôn cũng không biết. Tưởng gái thiệt không? Tưởng con gái. Cái hormone mình chích đó chị, nó sẽ nở mà cái da dũng lên. Đúng rồi, cái da ngực lên. Mặc áo ngực lên là mà em mặc áo ngực thì mình nít lên thì nó sẽ có một cái đường kẻ, là tưởng bánh bèo và tưởng con gái. Bao nhiêu tháng em mới kể thiệt với lại bạn em là người chuyển giới? Không có kể thiệt chị, em bị phát hiện là cái Facebook em quậy quá mới bị nghi và cũng hỏi luôn. Hỏi sao? Hỏi bộ sao anh thấy em nghi, em lạ quá.
bộ anh không biết cái tiếng em vậy hả? Nghi rồi là bể kèo luôn. Là bể kèo, Bể kèo là khai thiệt luôn. là khai thiệt Rồi luôn. cái phản ứng của người yêu em lúc đấy như nào? Nhưng mà ngày xưa em chưa có bị béo phì, em rất là đẹp. Em đẹp làm như là giống như là mình bị người ta bị mê hoặc anh. Em nói em chuyển giới luôn cũng đi theo em. Vậy là theo như anh thấy thì cái bạn đấy là một người có tình cảm với em rất là lớn, cái tình thương rất là lớn mới vượt qua nhiều thứ như vậy á. Duyên, tất cả là điều duyên nợ. Duyên, thật sự là duyên nợ. Con trai đến những người chuyển giới là duyên nợ dễ sợ. Chị có muốn gặp người con trai đấy không? Muốn chứ. Rồi, xin mời bạn trai hiện tại của chị. Dạ em tên là Huỳnh Duy Phục, sinh năm 93. 93, còn trẻ quá luôn. Hai người đều trẻ mà chị. Quê em thì ở Mỹ Tho, nhưng mà nhà em trước giờ thì sống ở thành phố Hồ Chí Minh, ở quận 8. Hai người yêu nhau được bao nhiêu lâu rồi? Khoảng 4 năm. Ấn tượng đầu tiên của em khi gặp Thiên Nga là như nào? Thì mới vô thì em chỉ ghẹo chơi thôi. Mới đầu không có nghĩ là hai đứa sẽ đến với nhau. Đi chơi vui thôi. Dạ không? đúng rồi. Cái kiểu con trai là gặp gái là ghẹo ghẹo cái đó. Đi chơi chắc khoảng được 1 tuần. Xong cái 1 tuần xong cái nói chắc khoảng 3 tháng. Cái 3 tháng xong rồi 1 năm xong giờ 4 năm luôn. Lý do gì ở Thiên Nga mà làm cho em muốn gắn bó với Thiên Nga lâu như vậy? Chắc có thể là Duyên à, duyên. Đẹp. không phải đẹp mà Hay là có một cái sự nó đồng cảm, đúng rồi. hợp với cái tính tình của mình. Hay là Nga hiểu về em. Đúng rồi, với lại có những cái quan tâm á mà có thể Quan tâm. những người trước Không có. em quen cũng là con gái hết, trước giờ em quen đều là con gái, nó cái sự quan tâm nó khác. Hợp Dạ đúng rồi. Khi nào thì Thiên Nga và Phục có nụ hôn đầu tiên? Chắc khoảng 4 tháng tới 5 tháng á. Gái mà Lúc đầu mới mình giấu, mình đâu có cho biết đâu, nếu mà quậy quá thì bể cái vụ chuyển giới ra rồi. Không dám nói. Lúc đầu đi chơi là giống như là bạn bè vậy, tới khi ngày quen luôn vậy, bạn bè không có nắm tay không có gì hết. Không có hẹn hò luôn, không có anh ăn cơm chưa hay là em ăn cơm có gì chưa, luôn à? chúc anh ngủ ngon là không có luôn. Khoảng chừng 4 tháng đầu là không có hết. Tuấn, Dạ. nụ hôn đầu tiên của em lúc nào vậy? Em có gì hết? Lúc năm bao nhiêu tuổi? Dạ 19. 19 là leo quen qua Long mà hôn nhau. Dạ mấy tuần Trời ơi. Rồi chị ơi, quay về với cặp đôi này đi. Lúc em quen Phục xong em mới làm cái ngực trước, hay là em làm cái ngực trước xong em mới quen Phục? Có hormone rồi nhưng mà chưa có Chưa làm ngực. Quen xong hình như là 1-2 tháng em nằm ngực luôn. Với lại khi mà có chồng thì chồng là người chở đi Ngán. Ví dụ như bạn thì có một chiếc xe đi, rồi tối mày chở tao đi, rồi tối đó mày hùng ra chi 100.000 tiền xăng thì tao 50 mày 50. Còn ổng có xe, Ổng chở đi luôn. ổng đổ xăng luôn, mình đỡ tiền đó. Rồi ăn uống ổng trả luôn. Trời tươi vậy. Là có như là để dành Có bao nhiêu là em đâu đổi đồ. Nhưng mà khi đi ổng mới cho tiền, ổng tài trợ thêm một miếng nào không? Tiền thì không có vậy, nhưng mà cầm cho tiền giống như là hai đứa để chung. Coi như làm chung hai đứa để Làm chung để chung là tới bây giờ vẫn như vậy. Tiền ngày xưa lớn nhưng mà rất là dễ kiếm, bây giờ nhỏ nhưng mà khó kiếm. Thì cái cuộc sống vợ chồng của hai người có vẻ khá là hạnh phúc á. Nhưng mà anh thắc mắc là phản ứng của gia đình Phục khi biết Nga là một người chuyển giới. Biết chưa? Gia đình Phục biết chưa? Biết rồi, hồi đó không chịu chị. Lúc đầu là không chịu. Không chịu luôn, cấm đó. Con trai một mà tự nhiên đi lén như vậy rồi. Ở sớm người ta nói nặng luôn. Lúc đầu em suy nghĩ dữ lắm em mới dẫn Nga về. Tại vì á em là cháu nội Tôn nữa. Thì lần đầu tiên là em dẫn về nhà luôn. Thì mẹ em bất ngờ lắm. Nhưng mà có Nga đó thì mẹ em không nói, vẫn bình thường. Phải vui vẻ. Dạ. Về á thì nhà nói em liền không? Đi về nói liền luôn. nhau hầu như là nhà em là Không đồng đối tình. em. Không đồng tình. Tại vì á nói vẫn hỏi em là em có bị giống như Nga không, nhưng mà sợ là em không bị. Mọi người không hiểu được. Xong rồi các em cũng thuyết phục, em cũng nói. Mới đầu là ba em là khó lắm, khó cực Không chấp kỳ nhận luôn. Không Không chịu, chấp đi về nhận là là không không chịu chấp liền. nhận. Chỉ cần ba em vừa bước vô nhà thôi mà là Nga mà có trong nhà là ba em quanh đầu ra. Xong rồi thời gian sau từ từ rồi Càng khó. Tới bây giờ luôn em mà đi về nhà ở bạn trai em á, ở sớm cũng không ai nói chuyện giới, người ta nói em là gái Mỹ. Tại vì không có con gái nào mà bự như em mà nó cao sừng vậy đó. Người ta nói cái bà nào mà Tây đi vô sớm không, người ta không có nói là chuyển giới đi vô. Rồi cái tình yêu của mình tiến triển như vậy á, thì khi nào hai người bắt đầu ngủ chung với nhau? Ngủ chung. Hai đứa đã ngủ chung. Thời gian đầu em làm ngực á là em giấu gia đình thì cứ đi qua nhà ổng ở.
đi qua nhà ổng ở, và khi chuyển giới rồi á cũng vẫn đi qua nhà ổng ở Nhưng luôn. mà ngủ chung dạng là bên nào bên người đó ngủ. Ủa vậy hả? Lúc đó là khoảng chừng 4-5 tháng đầu là Là anh đang ngủ với người nằm chung thôi. Rồi khi nào hai người lấn sang nhau? Đứng lên Ai lấn sưng trước vậy? ổng lên sân em chưa. Lấn sưng trước. Lúc đó là làm con gái rồi. Chưa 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 làm con gái. chưa làm ngực Hai luôn. người đó chưa làm ngực luôn. Là đã lấn sân rồi. Là lấn sân rồi, là mới bể kèo. Nhưng mà bể kèo ra cái hình thức là tưởng mình đã chuyển giới hết rồi. Tưởng làm Hiểu rồi. không? Hồi mới chỉ là mình giấu là mình là con gái thiệt luôn. Gái thiệt thôi. Và bể kèo lần thứ nhất là chuyển giới, bể kèo lần thứ hai là chưa chuyển giới luôn. Nguyên một cái hình hài đàn ông và bạn đồ con gái thôi. Rồi lúc đó cảm giác ông sao? Ông có nói gì không? Chị hỏi ngay nhân vật chính đi này. Rồi sao em khi mà em biết được Nga chưa chuyển giới luôn thì em nghĩ em sao? em hết hồn. Có lo sợ không? Lo thì em không lo. Có sợ. Em nghĩ em cũng không biết làm sao giờ nữa. Cảm giác làm sao? Cảm giác nó mông lung. Mông lung. Không biết làm sao bây giờ nếu mà bỏ đi về thì cũng tội nghiệp đúng không? Mà đã có tình cảm rồi. Thật sự là có tình cảm. Có tình cảm rồi đó, nếu không có tình cảm rồi là cộng quy lưng đi luôn đó. Là đi luôn, đi xa đó chị. Đi xa đó nha. Đi xa đó. Một ngày nào mà bể kèo là đi xa không? Thiệt, không có dính tới bây giờ. người ta không chấp nhận đâu. Rồi em có tiếp tục lấn sân không hay là cái đêm đấy mình lại bị khựng khựng? Rồi ông có Mình ăn theo không? quán tính đường rồi, nó dẫn nói tới đâu thì mình đi tới đó thôi. Rồi ông có ăn không? Thương nhau quá thì người ta phải chiều chuộng cảm xúc Đúng của rồi, nhau. cho người khác đúng rồi. Trong chuyện tình cảm và trong cái chuyện phòng the đó. Đúng rồi. Em nghĩ vậy. Chứ anh không có chiều người bạn đời của anh hả? Anh có nhưng mà vẫn tại vì cái của anh thấy là nó ít đặc biệt hơn của em. Vậy là những người đến với anh là người ta đã biết anh là bình thường, người ta biết anh gay rồi đúng không? Tại vì người yêu của anh cũng là gay. Người Nó dễ hơn. Còn dễ em hơn. là tụi em gặp một con trai thẳng. Em có bao giờ thấy mình may mắn khi gặp Phục không? Ông trời ông cho em nhiều thứ cũng may mắn lắm. Nhưng mà mình cũng vẫn chưa nói trước được một chuyện gì hết nha anh. Đúng rồi. Tại vì có những người đàn ông đàn bà người ta ở với nhau 10 năm 20 năm người ta vẫn Chia tay. Thế giới này em không nói trước được chuyện gì hết, mình vui vẻ được Hạnh phúc được ngày mình- nào hay ngày đó. ngày hạnh phúc ngày nào Rồi ngày hạnh phúc đó. là như vậy đúng không? Có khi nào mà chồng nhỏ bé như vậy xong rồi gây nhau rồi đạp chồng xuống giường không? Trời ơi, em đánh hoài luôn hả? Nhiều khi em đánh hả? Tét môi với Trời bằng đất mắt ơi. luôn. Tại sao? Em đánh Con gái chơi điện tử ngồi hoài, ngồi chơi bấm chơi điện thoại điện mà cứ lấy đồ giùm mà cứ nằm bấm điện tử là bắt đầu em đánh. Chơi điện tử không mà đánh người ta đó. Vậy thôi đó Trời chị. cô hung dữ quá. Anh định hỏi là có bao giờ Phục lăng nhăng không mà chắc Phục không dám. Hồi đó giờ là không lăng nhăng, chỉ có ham chơi điện tử thôi. Từ hồi quen em là không chơi Facebook, không Zalo, không gì hết luôn. Cái điện thoại mở ra là nhắn tin. Hồi đó Quá ngoan luôn đó. ngoan lắm, nhưng mà có cái là còn chơi điện tử, Đúng rồi. chơi liên quân, Mọi chơi dữ thích lắm. con trai phải có một cái sở thích em ơi. Chồng chị cũng rất thích chơi điện tử luôn. Họ bấm tối ngày sáng đêm luôn, Trời ơi, chồng tôi vậy dính vô đó. cái máy luôn. Chơi điện tử suốt ngày. Bây giờ là bớt lắm, nhiều lắm rồi đó. Nhưng mỗi người con trai thà là chơi điện tử ở trong nhà còn hơn là đi ra đường. Dạ đúng Em rồi. nên chọn cái chơi điện tử đi cho an toàn hơn, dù gì ở nhà em cũng quản lý được. Không đánh nữa nha. Tại vì cái tánh mình vẫn, trời ơi, với lại anh nghĩ đi, em là hot girl nặng ký nhất mà chồng em thì chỉ có chắc nửa số ký của em thôi đó, chỉ cần em quơ một bàn tay là bắt đầu bay luôn á, không có cần đánh đâu, em quơ cái là bay rồi. Rồi thế cho anh hỏi về dự định tương lai của mình được không? Ở sự nghiệp bây giờ là hai đứa với chồng em là thợ xăm, em thì cũng làm đẹp cho khách, thì ngồi kế bên hai đứa cũng vẫn Hai người làm chung à? hai Chung người một làm chỗ chung à? luôn. Dự định tương lai thì sẽ làm một cái thẩm mỹ viện lớn hơn để cho những người chuyển giới giống em mà cái kinh tế người ta không có đầy đủ á, với những người chị em mà hát hội chợ, rồi những người hát kẹo kéo mà giống như em á, em thấy những người giống em người ta làm những cái nghề khó khăn lắm, mà nhiều khi người ta muốn làm đẹp người ta đến một cái thẩm mỹ viện lớn á, người ta không có đầy đủ kinh phí để người ta làm, thì em sẽ tài trợ cho những người giống như em. Rồi vậy Nga có một cái cuộc sống khá là hạnh phúc á. Em có cái lời nhắn gửi gì đến mọi người trong cộng đồng không? Cộng đồng mình thì em thấy nếu mà mình đến được với ai thì mình cứ đến. Tại vì cứ nghĩ một cái điều đơn giản, khi mà con trai và con gái người ta yêu nhau có thể 5-7 năm và người ta có thể 3-4 đứa con gì đó, người ta vẫn gậy gánh, thì mình là cộng đồng của mình là nó khó khăn hơn người ta trong cái chuyện tình cảm, thì mình yêu được thì mình cứ yêu,
và yêu 8 9 thôi nha, đừng yêu 10 nha, chứ để mắc công mà nói tôi kêu yêu rồi yêu hết mình là không được đâu. Mình chừa lại một cái 1-2% đó Cho mình, phải không? để cho mình có một cái chuyện gì đó mà xảy ra nó không may đến với mình thì mình tiếp tục, mình lấy 1-2% đó mình làm động lực để mình đi tiếp, mình yêu tiếp. Chứ dần sao giờ. Đúng rồi. Chúc cho Thiên Nga và Phục sẽ được trăm năm hạnh phúc và sẽ được gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Em cảm ơn Dạ, anh chị. rồi em cảm ơn anh chị. Cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình. Và xin mời mọi người hãy cùng đón xem chương trình Come Out Bước ra ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Love TV. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye.